Tại sao người ta đi tìm đến những cái môn này để có thể giải quyết được vấn đề tâm lý? Ví dụ như bản thân tôi đã từng loay hoay trong cuộc sống rất nhiều năm. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng là khi mà tìm đến những cái môn như là kinh dịch này, thần số học này, môn tử vi này, môn nhân tướng này. Đó. Tại sao tôi lại tìm đến những môn này? Bởi vì là lúc đó tôi đang bị mất định hướng. Bạn có bao giờ mất định hướng không? Trong cuộc sống này bạn đã mất định hướng bao nhiêu lần rồi? Và mỗi lần mất định hướng thì bạn làm cách nào để bạn giải quyết cái vấn đề của bạn? Còn tôi thì sẽ có rất nhiều các giải pháp khác nhau. Đây cũng là một sự lựa chọn của tôi. Ví dụ như tôi gieo một quả, tôi cảm thấy là cuộc sống của mình nó cũng bình an hơn. Cái suy nghĩ của tôi tin vào một cái điều gì đó thì nó sẽ giúp cho tôi khơi mở được cái tiềm năng bên trong của bản thân mình.